Đối với Billy, tệ hại nhất là phải cuốn cờ. Le plus dur, a dit Billy Brown, c'est d'amener le drapeau. Nhờ các nhà quay phim quân đội Mỹ, chúng ta đã theo chân người lính trẻ Billy này Brown kể từ ngày était đầu ce tiên jeune anh ta soldat đến Việt Nam. américain que nous avions suivi depuis son premier séjour au Vietnam grâce aux Cuộc chiến tranh caméramans Việt de Nam, l'armée. những hình ảnh chưa được biết đến. Hãng truyền hình Pháp France 3 và Viện Tư liệu Nghe nhìn Quốc gia Pháp INA phối hợp sản xuất loạt phim của Daniel Postel. Tập phim này có thể được đặt tên là bản ballad Cette của série aurait Billy pu Brown. s'appeler La Bởi balade như de Billy, Billy Brown. 2,5 triệu Des lính Mỹ 2 khác đã đến đây 500 000 để đánh Billy nhau trong Brown một cuộc chiến khó qui hiểu. sont venus se battre ici, dans une guerre incompréhensible. Đầu tiên, nó là cuộc Ce chiến fut của người d'abord Pháp. la guerre Cuộc des chiến này đã Français, kết thúc ở Điện Biên Phủ vào perdue năm à Dien Bien Phu. 1954. Về La sau, guerre des Américains nó trở thành cuộc pour chiến empêcher của le người Nord Mỹ nhằm Vietnam ngăn chặn những người communiste cộng sản de ở miền Bắc conquérir le phát động Sud. kháng chiến ở miền Nam Việt Nam. La guerre des grandes Đây là cuộc chiến opérations. của những cuộc đánh quân lớn. La Cuộc chiến guerre của du bom napalm napalm và những et đường des hầm. tunnels. La longue Những nỗi khổ nhục souffrance de không bao giờ tous. chấm dứt. C'est ça la guerre, la Chiến tranh maladie là de một căn bệnh của l'humanité. nhân loại. Celle-là Nhưng fut cuộc chiến này là một particulièrement căn bệnh horrible. khủng khiếp. Ces témoignages des caméramans de l'armée Những đoạn phim tư américaine liệu có giá trị ont là été bằng chứng souvent này censurés, do những nhà quay phim oubliés quân dans đội les Mỹ ghi lại cinémathèques, đã bị comme bỏ on quên từ chasse lâu un mauvais trong các souvenir. kho phim như một kỷ niệm buồn. Aujourd'hui, Ngày nay, 20 ans après la 20 fin năm du sau cuộc conflit, chiến, la chúng ta mới được transparence chứng de la kiến cuộc société chiến này américaine như nó đã nous diễn ra. permet de montrer cette guerre au quotidien. Tập 3 Bí mật của con người. Đạo diễn Isabel Clark, cố vấn lịch sử Sophie Bachmann, âm nhạc Richard Sanderson, sản Printemps xuất Christian 1968, Graziani. ils ont gagné la bataille du Tet. Mùa xuân năm Des négociations 1968, vont s'ouvrir. sau cuộc tổng tấn công L'espoir Tết Mậu renaît. Thân, các cuộc đàm phán đã bắt đầu và đã có niềm hy vọng mới. Viết và đọc lời bình Daniel Postel. Quand ils ont passé la Golden Gate, ils n'étaient encore que des enfants qui partaient de San Khi đi qua cầu Francisco Cổng pour Vàng, Saigon. những người lính này vẫn chỉ là những đứa trẻ đang rời San Francisco tới Sài Gòn. Aux élections de 1968, Richard Nixon a battu le candidat démocrate Herbert Trong Humphrey, cuộc bầu cử dont tổng la thống năm jeunesse attendait. 1968, Nixon, Richard Nixon c'est sûrement plus đã đánh dur. bại ứng cử viên của Pas Đảng Dân question Chủ de lâcher le Sud Hubert Vietnam. Humphrey. Người Mais được giới trẻ Tricky Mỹ đặt Dick, nhiều hy vọng. Richard le rusé, Nixon là một élabore người cứng une rắn hơn. doctrine Không Nixon có chuyện ông plus ta bỏ subtile, cuộc. qui part d'objectifs musclés, Nhưng người Mỹ cũng mais phải phát triển envisage học un thuyết retrait Nixon một cách khôn progressif khéo. des troupes américaines du Vietnam. Theo đó, Mỹ vẫn theo đuổi được cái mục đích quân sự. Seulement Song il cũng có faut kế hoạch rút dần véritablement ở miền Nam Việt négocier. Nam. Et le Nord Vietnam n'y est pas si disposé que ça. Mặc Alors dù la cho rằng guerre thương va lượng être vẫn là cần thiết. relancée. Ils ne Nhưng s'en doutent pas. năm En 1969, 1969, l'armée Mỹ đã điều động américaine quân connaîtra kỷ son lục effectif tới miền Nam Việt maximum, Nam, 543 000 hommes. 543.000 người. 4 năm đã qua Ça va durer và lại sắp encore sửa thêm 4 4 ans. năm nữa. Good morning Vietnam, claironnet tous les matins le speaker des Armed Forces Radio. Bonjour, le monde irréel de Chào la buổi guerre, sáng Việt Nam. le même dans toutes les Tiếng guerres. các phát thanh viên Pour đài un phát soldat thanh qui quân se đội Mỹ fait vang tuer, lên buổi blessé, sáng. mutilé, choqué pour le restant de Nhưng son tiếng chào này existence, dường như là dành cho 1000 một thế giới autres không có sont thật. planqués dans Sài les Gòn. bureaux. Bao cuộc chiến khác, trong khi nhiều lính Mỹ bị quăng ra chiến trường rồi bị chết trận, Avant bị d'affronter thương, le hoặc seul bị sống danger suốt qui quãng les đời menace còn lại, vraiment, thì le hàng ngàn kẻ péril khác vénéré. lại núp trong các văn phòng. Mối nguy hiểm duy nhất mà những người này dường như phải đối mặt là những căn bệnh lây qua đường tình dục. Où il y a des filles, il y a du danger.
expliquait ce film de diffusion Một đoạn restreinte, phim dành cho không lực destiné Hoa au Kỳ đã cảnh personnel báo de l'US Air Force. ở nơi nào có phụ nữ, ở đó có nguy hiểm. We're in a strange country now, with strange and lovely girls. Ici, exposé à un médecin militaire américain, on est dans un drôle de pays, avec de drôles de filles et de Một bác drôles sĩ de trong quân đội Mỹ maladies, giải les thích maladies vénériennes. Ça chúng ta frappe đang ở facilement trong một đất ici, ça nước va kỳ très lạ, vite. Et với il y những en cô gái a kỳ lạ 5 và những sortes căn bệnh kỳ lạ. différentes. Ne buvez pas Các bạn au có thể point dễ dàng d'oublier bị votre nhiễm bệnh qua đường préservatif. tình dục. Remember to use a prophylactic. Ayez-en un toujours sur vous et mettez-le à chaque nhanh. fois. And be sure Có to 5 loại use bệnh. them. All right, gentlemen, I'll see you in the shot line. Billy, qui en est à son deuxième séjour, sait, Đừng comme có tous uống les rượu anciens, say qu'il và vaut đừng quên mieux sử aller en dụng bao cao permission su. en Thaïlande, où les Lúc nào cũng mang một filles cái sont theo plus người contrôlées. và lúc nào cũng phải dùng nó. Mais tout cela n'est qu'une brève tentation. Trong lần thứ En hai sang unité, Việt il ne Nam, reste plus que les giống lettres như des nhiều người fiancés, lính từng trải en khác, espérant qu'elles resteront Billy đã biết fidèles. rất rõ ràng Dans tốt l'arbre hơn du là đi Vietnam, nghỉ phép ở naît Thái un Lan. personnage mythique, Jody, qui rôde au village pour enlever nos filles. Nhưng đó chỉ là cám dỗ thoáng qua. Ain't no use in Hầu going hết số còn home. lại đều Charlie's là got thư your của girl vợ and chưa go. cưới C'est pas la peine Và de hy vọng retourner au rằng pays. họ Elle vẫn est chung partie thủy. avec Jody. Xong không ít người đã thất vọng. Chẳng việc gì phải trở về nhà cả. Nó đã cuỗm người yêu của mày và biến đi rồi. Restent des solutions solitaires ou une passion pour l'une de ces Vietnamiennes que l'on voit ici s'engager dans leur armée. Dans leur immense majorité, ces jeunes femmes sont dignes et fortes et belles Cũng có những giải pháp khác, dans les deux camps. hoặc chịu cô đơn, hoặc cứ cặp kè với một trong những cô gái Việt Nam trong doanh trại. Au sud, de ces brèves amours Phần avec lớn les những cô gái này Américains đều còn trẻ, naîtront 15 khỏe 000 và enfants có nhan sắc. au destin incertain. Và ở miền Nam Việt Nam, Mais le những mối rêve, quan hệ chớp c'est nhoáng với lính d'épouser une Mỹ infirmière. đã dẫn tới sự ra đời của 15.000 đứa trẻ với tương lai bất định. Tout à fait conforme au personnage de Hollywood, Nhưng Elle ước mơ n'attend lớn nhất que là ça. cưới được một cô y tá, avec un officier de préférence. Officier et gentleman. một người chỉ cần giống diễn viên Hollywood. Đó là tất cả những gì mà họ mong muốn, không kể là sĩ quan, nhân viên văn phòng hay binh lính. Billy a retrouvé le Vietnam comme si rien n'avait changé. La bouffe est toujours aussi mauvaise et il y a toujours autant de noirs. C'est le genre de réflexion que se font les paysans sudistes alors qu'à l'époque Trong lần fait trở lại rage Việt dans Nam leurs này, États la Billy lutte chẳng des thấy gì Noirs khác pour cả. l'intégration Thức ăn et les thì droits vẫn tệ như civiques. trước. 1968 a été l'année des Black Panthers, Thân phận người des da đen, ghettos incendiés de nhất là những người Californie, de trong quân đội l'assassinat Mỹ de Martin cũng Luther không thay King, đổi. qui avait lutté contre cette guerre. Năm 1968 là năm của trung đoàn bao gồm Mỹ, gồm nhiều lính da đen bị đẩy vào những cuộc giao tranh ác liệt với đối phương. Năm mà những ngôi nhà ổ chuột bị những kẻ cực đoan đốt cháy ở California, và là năm mà mục sư Martin Luther King, một người phản đối chiến tranh mạnh Eux mẽ, se bị considèrent ám sát. avec amertume comme la chair à canon de l'Amérique. On en trouve peu dans les armes dites nobles, l'aviation, la marine. Ils sont dans l'infanterie où ils ont représenté jusqu'au tiers de l'effectif alors qu'ils ne sont que Cay le đắng thay, dixième de la lính population Mỹ da đen lại américaine. thấy mình trở thành Le bia đỡ commandement đạn. américain s'est efforcé de réduire cette proportion. Chỉ một Mais số en ít lính da đen 1969, đã được phục ils ont vụ toujours trong những binh chủng 30% được de coi là plus de cao quý pertes que les như autres. không quân và hải quân. Moins Nhưng instruits, ils họ ne lại sont chiếm pas tới dans les 1/3 bureaux de quân số l'arrière. của lực lượng bộ Ils binh sont Mỹ. dans les unités de combat. Ce sont eux les plus exposés. Bộ Chỉ huy quân đội Mỹ đã muốn giảm tỷ lệ này. Nhưng trong năm 1969, Les số Américains lính da d'origine đen chết trận mexicaine ou vẫn nhiều hơn portoricaine forment 30% eux aussi so với số da une trắng. minorité exposée. Vì trình độ kém, On họ comprend đã qu'ils không soient được phục toujours vụ fourrés à trong la các văn messe, phòng ở hậu écrit Billy. tuyến, mà phải vào các En đơn fait, vị tout le chiến monde y đấu va và à chịu la nhiều messe. nguy hiểm. Même les Juifs. Quand la tournée de l'aumônier le fait atterrir dans votre secteur, Lính Mỹ gốc Mexico c'est le hay moment de prier Puerto le Rico Seigneur cũng chịu qui chung vous số phận protège như lính Mỹ au da đen. prochain coup dur. Billy viết rất dễ hiểu,
Tại sao họ luôn Le bị nhạt 10 thở? mai Thực tế là ai 1969, cũng la bị nhạt thở. fameuse Thậm chí 101e cả người Mỹ gốc Do aéroportée Thái attaque à la Thanh frontière de tra tuyên úy Laos tới căn cứ. les positions Từ đó là Đức phải cầu nord-vietnamiennes nguyện để autour được de la Chúa bảo vệ montagne khỏi những cơn ác Dong mộng Bien sắp đến. et plus précisément de la côte 937 qui va devenir tristement célèbre dans les annales de Ngày 10 l'histoire tháng 5 militaire năm américaine sous 1969, le nom sư đoàn évocateur de không vận Hamburger 101 Hill, nổi tiếng của Mỹ la colline tấn công où các les vị hommes trí se của sont miền fait Bắc Việt hacher. Nam dọc đường biên giới với Lào. Đó là đồi 937. Ngọn đồi này đã được ghi vào lịch sử quân đội Mỹ như một nỗi hổ nhục với biệt danh là đồi thịt băm, nơi nhiều lính Mỹ bị thiệt mạng. Jamais on n'a vu autant de blessés en si peu de temps, s'angoissent les chirurgiens du Mobile Army Surgery Hospital, aux initiales célèbres MASH, BASH. Các bác sĩ của bệnh viện di động MASH của quân đội Mỹ phản ánh rằng họ chưa bao giờ thấy nhiều binh sĩ bị thương đến như vậy trong một thời gian ngắn. Oui, la guerre, c'est la souffrance. Ici, le médecin-capitaine Bob Carrara pratique une trachéotomie sur un soldat gravement blessé. Une tentative désespérée pour lui sauver la vie. Vâng, chiến tranh là đau khổ. Pendant Bác les sĩ 10 jours de Bob combat de Carrara Hamburger làm Hill, phẫu thuật mở khí les quản corps des cho một binh sĩ bị GIs thương ne rất nặng. cessent d'affluer à la morgue de la première région Một nỗ lực militaire. vô vọng để cứu sống anh ta. Et les croque-morts flegmatiques procèdent à leur identification. Trong 10 ngày chiến trận ở đồi Thịt Băm, nhà xác của vùng chiến thuật 1 lúc nào cũng đầy xác lính Mỹ. Và các nhân viên nhà xác cứ tiếp tục nhận dạng các thi thể một cách lạnh lùng. Ils en ont vu d'autres, mais pas l'Amérique, qui estime désormais en avoir trop vu. Le sénateur Edward Kennedy traduit l'exaspération générale. Il n'a pas de mots assez sévères. Họ đã quá quen với Hamburger cảnh Hill này a rồi. été une opération insensée Người Mỹ ở et Trung Quốc lại cảm thấy irresponsable. thế là quá khủng khiếp. Thượng nghị sĩ En tout Edward cas, ce sera le Kennedy đã bày tỏ dernier sự grand thất vọng corps à hoàn toàn, corps mà entre ông les ta forces cũng không thể terrestres tìm được những lời américaines nào gay gắt hơn et les những lời nôtres. này. Cuộc hành quân ở đồi Thịt Băm là một cuộc hành Désormais, quân điên rồ và vô Nixon trách ne nhiệm. parlera plus Dù thế de nào, đó vẫn là vietnamisation. trận đánh giáp lá cả lớn và là trận giáp lá cả cuối cùng giữa lính Mỹ và đối phương. Từ đó về sau, Nixon chỉ nói đến cụm từ Việt Nam hóa chiến tranh. La vietnamisation, cela signifie à terme le retrait des troupes américaines et la prise en charge de sa défense par le Sud-Vietnam. Việt Nam hóa chiến tranh ở đây có nghĩa là Engageons ce cuối cùng processus thì avec quân Mỹ sẽ rút prudence, khỏi Việt Nam avertit la và CIA. quân lực Việt Nam Cộng Hòa Son sẽ phải chịu responsable trách pour nhiệm l'Asie bảo du vệ Sud-Est chính et mình. futur directeur, William Colby, a été nommé d'une manière significative CIA đã cảnh adjoint báo au cần phải tiến commandant hành en quá chef. trình rút quân một cách thận trọng. Pour Colby, avant tout Trưởng bộ retrait de phận Đông troupes, Nam Á il của faut CIA, éradiquer sau này là giám l'infrastructure đốc Vietcong. CIA William Colby, đã được chỉ định làm trợ lý cho Tổng tư lệnh quân đội Mỹ ở Việt Nam. Les batailles du Tet et des frontières ont mis hors de Đối combat với Colby, l'essentiel de sa cần force phá hủy militaire. các cơ sở của Việt Cộng. Il faut maintenant Trước khi purger Mỹ les rút khỏi campagnes Việt de Nam. ses militants, de ses clandestins. C'est l'opération Giờ đây, Phoenix, điều quan trọng nhất un là ratissage phải du dập tắt Sud sự phản d'une kháng của lực brutalité lượng du kích telle ở vùng nông que thôn. le Congrès s'émeut. Une commission sénatoriale enquête sur de nombreuses accusations de torture et d'assassinat. Chiến dịch Colby Cộng hòa admet thế là lui-même đã le trả sát chiffre de miền Nam Việt Nam 20.000 một cách morts. tàn bạo, đến mức ngay cả Quốc hội Mais Mỹ c'était en cũng lên combat, tiếng phản đối. déclare-t-il. 8 dần mặt 2 Một ủy ban do Thượng viện lựa chọn đã tiến hành điều tra Colby hàng loạt ajoute, các lời cáo buộc về việc binh lính Mỹ tra 33 000 tấn Viet và Cong ám sát ont tù été nhân. capturés.
Bản thân côn Plus de bài cũng thừa 20 000 nhận se sont đã có ralliés 20.000 grâce à người une chết offre trong chiến dịch générale này. d'amnistie. Nhiều ông ta tuyên bố đó là chiến tranh. 90% de la population Rồi du còn nói Sud thêm, Vietnam hơn 30.000 est Việt aujourd'hui Cộng đã en bị bắt sécurité. và hơn 20.000 người đầu hàng sau một đợt ân xá lớn, và rằng giờ đây 90% dân số Việt Nam đã được sống an toàn. Mais le Congrès et l'opinion publique sont de plus en plus hostiles. Une nouvelle raison de crispation va s'ajouter avec la découverte d'un massacre commis un an plus tôt à My Lai, un village du district de Song My dans la région centrale. Une commission d'enquête militaire se rend sur place pour établir les faits, jusque-là Nhưng Quốc cachés hội par la và công luận hiérarchie. Mỹ ngày càng thể hiện sự bất bình. Vụ thảm sát My Lai, một làng ở miền Trung Việt Nam mà Une lính Mỹ gây ra một platoon, năm trước đó, une đã được khám section phá. du 1er bataillon Càng de làm la căng thẳng gia 11e tăng. brigade d'infanterie, sous les ordres d'un petit lieutenant trop vite promu, William Calley, est arrivé ici après une Một ủy épuisante ban điều tra recherche của d'un quân đội Mỹ ennemi được điều đến insaisissable. hiện trường để xác minh C'est sự toujours le thật, même scénario. mà mãi đến lúc Les đó mines, các les nhà chức pièges, trách les Mỹ booby vẫn cố tình traps che giấu. ont tué ou blessé les GIs. Les autres, à bout de Một trung nerfs, đội của tiểu ont đoàn 1, exécuté tous trung les đoàn bộ habitants de binh ce số 11 village. dưới quyền chỉ huy của viên 400 trung morts, úy femmes, William enfants, Calley, vieillards. được thăng cấp C'est trước thời l'un hạn des đã tới đây. oragans du Vietnam le plus connu. Calley Lời sera biện hộ condamné à của la Calley prison à là vie. Pour des crimes Mìn và semblables, bẫy trông đã làm 200 quân Mỹ autres chết officiers et soldats américains seront như traduits phát điên. devant des Số tribunaux lính còn lại đã militaires. hành quyết dân làng. Mais pour l'opinion aux États-Unis, ce genre de barbarie n'aurait jamais dû se 400 người produire. chết, Ce n'est pas cela trong đó có cả phụ l'idéal nữ, américain. trẻ con và người già. Et le fait que le Viet Cong ou les Đây là Nord-Vietnamiens en một fassent trong những sự autant kiện ou đáng pire xấu hổ và tai n'excuse tiếng nhất rien, trong chiến tranh Việt Nam. n'équilibre rien. Car à la Calley même époque, bị les tuyên án trung thân. Sud-Vietnamiens découvrent un charnier abominable. Với những tội danh 10 tương tự, fois plus 200 binh important lính que và celui sĩ de quan My khác Lai. cũng đã phải ra Les tòa án milliers tỉnh. de gens assassinés à huée Nhưng pendant la courte đối với công période luận Mỹ, où les tội ác communistes man ont dợ été kiểu đó maîtres de đáng la lẽ ville không bao giờ được en phép xảy février ra. 1968. Hơn bao giờ hết, cuộc chiến đã trở thành cuộc đối đầu không khoan nhượng. Ở đây, đồng bằng sông Cửu Long, các lực lượng đặc nhiệm Mỹ đã bắt đầu các chuyến bay thảm sát. Le Viet Cong assassine le peuple vietnamien, proclament les banderoles. Plus que jamais, la guerre tourne à l'affrontement inexpiable. Ici, dans le delta du Mekong, les aéroglisseurs des Special Forces se lancent dans une traque à mort. Sau khi các khu rừng bị Mỹ phun thuốc dùng lá, còn các địa đạo bị giải khơi ngạn, Việt Cộng tưởng chừng đã không còn nơi ẩn náu nữa. Après la jungle des foliers et les tunnels asphyxiés, les combattants du Viet Cong ne pourront même plus trouver asile dans l'eau des rizières. Nhưng những thước phim này cho thấy bất chấp tất cả, Việt Cộng đã tiếp tục cuộc chiến như thế nào. Họ đã sử dụng sông Mekong, coi con sông này là đường mòn Hồ Chí Minh mở rộng để cung cấp lương thực và đạn dược vào sông miền Nam, thậm chí tới cả Sài Gòn. Mais le Viet Cong montre dans ses films comment il continue, malgré tout, à utiliser cette voie royale Người qu'est Mỹ le đã phải yểm Mekong, trợ không hạn định prolongement de la đầu tiên piste tuần tra dòng sông Ho Chi Mekong. Minh, qui permet de disséminer Đó là các approvisionnement cano et tuần tra munitions mà Francis jusqu'au Ford cœur du Coppola Vietnam, đã miêu tả trong phim jusqu'à ngày tận Saigon. thế. Chúng có thể biến vào màn đêm.
les Américains devront assurer indéfiniment le long voyage des patrol boats, les patrouilleurs du Mékong. Les petites unités de la Brown Navy, la marine des eaux boueuses,